ôm chỉnh nào. Đây là ngắn đi. Đó, đúng rồi. Lặt đi mình được không? Đấy tính mỗi cái 10 phân, 10 phân, 10 lít mẹ. Đấy mình phần được hết. Mới trên là gì? Rồi không bắn nữa. Đúng không? Úp buồn này là sang bên máy bên kia. Úp buồn. Đây là làm gì?
bẻ luôn. Cái này gắn vô trong cái này nhé. Gắn vô. Sao trên mà sắp trên dưới nổi ra được đấy.
Từ đó đừng bị cái thì bạn. Bắn từ đâu ra thì đây ra. Úp luôn hay là đóng vắt chéo đã? Vắt chéo cũng được. Chéo là để đo lấy xong thì
cắt đứt